Có bao giờ bạn đi xe ngoài đường, tắc cứng giữa biển người, mồ hôi thì túa ra, mở điện thoại lên xem mới giật mình. Google Maps đã báo đỏ từ 5-10 phút trước, thậm chí nó còn gợi ý một con đường vòng khác và khi bạn rẽ vào thì đúng là thoáng thật. Cảm giác đó rất là lạ, như thể có một ai đó đứng trên cao nhìn toàn bộ thành phố rồi thì thầm vào tai bạn, đừng đi lối đó, nó đông lắm. Nhưng thực tế đương nhiên rồi, không có ai đứng trên trời cả, không có camera ở mọi con ngõ, không có cảnh sát giao thông ngồi trong máy chủ của Google. Vậy tại sao Google lại biết? Hãy nghe một câu chuyện có thật cách đây vài năm. Năm 2020, một nghệ sĩ người Đức có tên là Simon Weckert đã thực hiện một màn thử nghiệm rất thú vị. Ông đặt 99 chiếc smartphone cũ vào một xe kéo, mở Google Maps trên tất cả các máy, rồi thong thả kéo bộ qua một con phố vốn đang rất vắng. Kết quả diễn ra ngay lập tức, trên bản đồ của Google, đoạn đường đó chuyển sang màu đỏ, báo ùn tắc nghiêm trọng, không có tai nạn, không có công trình, không có dòng xe chen chúc, chỉ có 99 chiếc điện thoại di chuyển chậm cùng nhau. Nhưng với hệ thống đó, đó là một trong những tín hiệu báo hiệu sự tắc đường. Thí nghiệm này cho thấy cơ chế cốt lõi của Google hoạt động dựa trên dữ liệu vị trí và tốc độ từ thiết bị người dùng. Khi nhiều điện thoại cùng lúc xuất hiện trên một đoạn đường và di chuyển chậm, thuật toán sẽ suy luận rằng giao thông ở đó đang ùn ứ. Càng nhiều thiết bị, độ tin cậy của tín hiệu càng cao. Vì vậy, 99 chiếc điện thoại đặt sát nhau cùng tốc độ chậm đủ để tạo ra một cảm giác giao thông khiến hệ thống điều hướng lại lộ trình cho những người khác. Trò đùa nghe có vẻ vô hại này lại làm dấy lên câu hỏi lớn. Liệu hệ thống có thể bị lợi dụng cho mục đích xấu? Nếu ai đó cố tình tạo tắc đường ảo để chuyển hướng dòng xe, gây rối loạn giao thông hoặc phục vụ mục đích riêng thì sao? Về lý thuyết là có thể. Tuy nhiên sau sự kiện này, Google đã tiếp tục cải thiện cơ chế của mình, phân tích các mẫu di chuyển, khoảng cách thiết bị và nhiều yếu tố khác để hạn chế những tình huống bất thường tương tự. Thí nghiệm này thực chất không phải là hack theo nghĩa đột nhập vào hệ thống, mà là khai thác chính cách Google vận hành. Dựa vào số đông và dữ liệu tổng hợp thời gian thực, nó cho thấy sức mạnh của dữ liệu đám đông, nhưng cũng nhắc chúng ta rằng bất kỳ hệ thống thông minh nào cũng có thể bị đánh lừa nếu nguồn dữ liệu đầu vào bị thao túng. Nói một cách đơn giản, Google biết tắc đường vì tin và chuyển động của chúng ta, và khi 99 chiếc điện thoại cùng giả vờ di chuyển chậm, hệ thống cũng tin đó là sự thật. Giờ hãy đi sâu hơn về bản chất. Trước hết phải nói rõ một điều quan trọng. Google không cần lắp camera ở khắp mọi nơi để biết đường nào tắc. Họ không cần xây hàng triệu trạm cảm biến ở dưới mặt đường. Thứ họ cần đã nằm sẵn trong túi quần của chúng ta. Đó là chiếc điện thoại. Khi bạn bật định vị, khi bạn mở Google hoặc thậm chí chỉ cần dùng điện thoại Android có bật dịch vụ vị trí, máy của bạn sẽ ghi nhận vị trí và tốc độ di chuyển. Thông tin đó được gửi về máy chủ dưới dạng tổng hợp. Quan trọng, dữ liệu này không hiện lên với dòng chữ, ví dụ như là anh Thanh đang di chuyển 12 km/h trên đường Nguyễn Trãi. Nó được xử lý ở mức ẩn danh, tức là chỉ còn lại một điểm di chuyển, vận tốc và một hướng. Bây giờ bạn thử tưởng tượng một đoạn đường dài 300 m ở trung tâm Hà Nội vào lúc 8 giờ sáng. Trên đoạn đường đó có 500 người đang bật định vị. Nếu hệ thống thấy phần lớn các thiết bị đều di chuyển với vận tốc 45 km/h chẳng hạn, nó hiểu rằng đoạn đường này đang thông thoáng. Nhưng nếu 500 thiết bị đó chỉ nhúc nhích từng chút, vận tốc trung bình tụt xuống khoảng 7 đến 10 km/h thì không cần ai cảnh báo, không cần ai gọi điện, hệ thống tự hiểu là đang tắc đường rồi. Và lập tức đoạn đường đó chuyển sang màu cam rồi màu đỏ. Nói một cách đơn giản, mỗi chiếc điện thoại là một cảm biến giao thông di động, hàng triệu chiếc điện thoại tạo thành một mạng lưới khổng lồ bao phủ cả thành phố. Google không nhìn thấy xe của bạn, nhưng Google biết xe của bạn đang bò ở trên đường. Nhưng chỉ biết tốc độ thôi là chưa đủ, bởi có những con đường vốn dĩ lúc nào cũng chậm. Có những khu dân cư tốc độ bình thường cũng chỉ 20 km/h chẳng hạn. Nếu chỉ nhìn vào con số đó, hệ thống sẽ nhầm lẫn. Vì vậy Google chia bản đồ thành hàng triệu đoạn nhỏ, mỗi đoạn đều có trí nhớ riêng của nó. Ví dụ, đoạn A lúc 9 giờ sáng thứ hai thường chạy với vận tốc 50 km/h, lúc 10 giờ tối chỉ còn 30 km/h vì có đèn đỏ dài, lúc 5 giờ chiều thì xuống còn 15 km/h vì tan tầm. Hệ thống lưu lại tất cả những mẫu đó trong suốt nhiều năm. Bây giờ, nếu mà 9 giờ sáng thứ hai mà tốc độ đột nhiên tụt xuống 12 km/h, trong khi lịch sử cho thấy phải là 50 km/h, thì đó chính là tín hiệu bất thường, và bất thường chính là dấu hiệu của ùn tắc. Google không chỉ đo, mà Google đo rất kỹ, và chính sự so sánh giữa hiện tại và quá khứ lại là một chìa khóa khác để biết có tắc đường hay là không tắc đường. Và màu sắc trên bản đồ cũng vậy, nó được tính bằng công thức toán học dựa trên độ lệch tốc độ so với chuẩn lịch sử. Xanh là bình thường, cam là chậm hơn đáng kể, đỏ là chậm nghiêm trọng,
Thậm chí có lúc đỏ sẫm gần như nâu, nghĩa là gần như đứng yên. Vì vậy bản đồ giao thông thực chất là một tấm bản đồ của sự sai lệch so với thói quen. Nó không chỉ phản ánh hiện tại mà còn dự đoán tương lai. Đây mới là phần khiến nhiều người kinh ngạc. Có những lúc bạn chưa đi đến đoạn đường tắc nhưng Google đã báo phía trước 2 km có ùn tắc, chậm 15 phút. Nhưng tại sao Google lại biết trước được? Câu trả lời nằm ở trí tuệ nhân tạo. Google đã thu thập dữ liệu trong suốt nhiều năm. Họ biết rằng vào ngày này ở đoạn đường này thường bắt đầu đông. Họ biết rằng vào ngày kia ở đoạn đường kia thì thường quá tải. Họ biết trời mưa thì tốc độ trung bình giảm xuống bao nhiêu %. Tất cả những mẫu đó lặp lại, sau đó được đưa vào mô hình học máy. Vì vậy, nếu hôm nay là một buổi sáng thứ hai, 7 giờ 20 sáng, hệ thống đã thấy tốc độ bắt đầu giảm nhẹ. Nó có thể dự đoán rằng 10-15 phút nữa, đoạn đường đó sẽ chuyển sang màu đỏ. Nói cách khác, Google không chỉ nhìn thấy hiện tại, Google nhìn thấy xu hướng. Giống như bạn thấy trời bắt đầu âm u, gió mạnh dần, bạn đoán là sắp mưa. Google cũng vậy, nhưng ở quy mô hàng triệu điểm dữ liệu từ chính chiếc điện thoại của chúng ta. Điện thoại là nguồn chính, nhưng chưa phải là tất cả. Ở nhiều thành phố lớn, Google còn hợp tác với trung tâm điều hành giao thông. Họ có thể nhận dữ liệu từ cảm biến mặt đường, camera giao thông, hệ thống đếm xe tự động. Ngoài ra, người dùng còn có thể cảnh báo tai nạn, công trình hay xe hỏng giữa đường. Những báo cáo này giúp hệ thống xác nhận nhanh hơn rằng một điểm đang có sự cố. Có thể nói từ khi Google ra đời thì mọi thứ đều trở nên rất tiện lợi và tuyệt vời. Ngày xưa, chuyện tắc đường gần như là một trò may rủi. Buổi sáng ra khỏi nhà, nhiều người phải bật đài để nghe bản tin giao thông hoặc phải gọi điện hỏi bạn bè cái đoạn đó nó có tắc hay không. Nếu không nghe đài, không có ai báo thì chỉ còn cách lao ra đường rồi tự mình trải nghiệm. Đi vài lần mới rút được kinh nghiệm, giờ này không nên đi qua ngã tư đó hay chiều này mà dừng lại thì sẽ bị tắc. Mỗi người chỉ nắm một mảnh rất nhỏ của một bức tranh giao thông trong khu vực mình sống hoặc hay đi qua. Giống như đứng trong đám đông nhưng chỉ nhìn thấy lưng của người phía trước, không biết phía trước nữa là cái gì. Ngày nay thì khác, thay vì mỗi người tự giữ một mẩu thông tin riêng lẻ, Google đã gom tất cả lại. Hàng triệu người di chuyển, hàng triệu chiếc điện thoại bật định vị, hàng triệu tín hiệu vị trí và tốc độ liên tục được gửi về và xử lý. Từ những mảnh rời rạc ấy, hệ thống ghép lại thành một bức tranh tổng thể theo thời gian thực. Không phải suy đoán, không còn là truyền miệng, đó là một bản đồ sống đang đập nhịp theo từng dòng xe. Nếu hình dung một cách sống động, mỗi chiếc điện thoại giống như một tế bào thần kinh. Khi bạn chạy nhanh, đó là một tín hiệu bình thường. Khi bạn di chuyển chậm bất thường, đó là tín hiệu cảnh báo. Hàng triệu tín hiệu ấy cùng chạy về trung tâm xử lý, giống như xung điện truyền về não. Và khi một đoạn đường đau, tức là tốc độ tụt mạnh so với bình thường, thì cả hệ thống sẽ lập tức nhận ra. Vì vậy, Google không chỉ là một ứng dụng chỉ đường đơn giản, nó là một hệ thống cảm biến toàn cầu trải rộng khắp các thành phố lớn nhỏ. Nó không cần phải gọi điện hỏi ai, không cần phải chờ báo cáo chính thức. Nó chỉ cần biết bạn đang đi nhanh hay chậm, đi với thói quen như thế nào, cùng đoạn đường đó, ngày giờ ra làm sao. Và khi hàng triệu người cùng di chuyển, cùng bật định vị, dữ liệu đó hợp lại thành một sức mạnh. Sức mạnh của số đông được xử lý bằng thuật toán, biến những thứ ngày xưa cần kinh nghiệm cá nhân mới xử lý được thì bây giờ đã trở thành trí tuệ của tập thể. Chính điều đó làm nên sự khác biệt giữa thời nghe đài đoán đường và thời mở bản đồ là biết đường. Cảm ơn Google. Còn bây giờ xin được nói lời chào tạm biệt. Nếu cảm thấy thú vị, bạn hãy ấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ.